Tao khi nghe mấy đứa con gái nói, tao chỉ chơi với con trai thôi, tại tính bọn nó dễ chơi, không so đo như con gái. Thất bại lớn nhất của một đứa con gái là éo có đứa con gái nào chơi với mày đó con nở. Có nhỏ trong lớp tao có người yêu rồi mà toàn sáp lại mấy thằng khác, con đuổi thằng người yêu để ngồi với thằng khác. Sôi máu lờ, nể thằng người yêu kia vẫn thích được mới tài, chắc vùng nào úp nổi đấy hả? Con tao chỉ thích chơi với con gái thôi vì tao không phải là Big Migger. Thích bigger, nói nôm na là người con gái thích tỏ ra mình khác biệt muốn được mọi người chú ý. Dễ chơi cái con khỉ nhé, đứa nào nghĩ vậy thì dẹp cái suy nghĩ đấy đi. Ok, có thể sẽ thoải mái hơn chơi với con gái ở mặt nào đó, nhưng nói xấu thì nhiều và còn ác ý hơn con gái. Lỡ chơi nhầm với mấy thằng ngáo ngáo nó còn đi đồn bậy về mình ý. Ê tao quen một đỏ, nó có người yêu rồi ấy mà cứ khoe bạn thân tao toàn trai thôi. Mà hầu hết tụi nó đứa nào cũng từng thích tao. Cảm giác chơi với mấy đứa từng thích mình vui lắm. Sau này bị đi đá. Talo.